Trong khi tất cả chúng ta đang mải mê với những biến động của vàng, của chứng khoán hay những cơn sốt đất nền ở một nơi nào đó, thì một cơn sóng ngầm khổng lồ đã âm thầm hình thành. Và giờ đây, nó đang trỗi dậy mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Bạn không nghe lầm đâu. Nếu đầu năm nay, bạn dùng một khoản tiền để mua bạc miếng thay vì vàng, thì đến thời điểm này, tài khoản của bạn đã tăng trưởng hơn 50%. Một con số mà ngay cả những nhà đầu tư chứng khoán lão luyện nhất cũng phải mơ ước. Ngày hôm nay, bạc miếng SJC và phú quý 999 đã chính thức vượt mốc 52 triệu đồng 1 kg, mức giá cao nhất trong cả một thập kỷ. Trên thị trường thế giới, giá bạc vừa phá vỡ ngưỡng cản tâm lý $50 một ounce và đang lao thẳng về mốc $70, một vùng giá mà nếu chinh phục được, nó sẽ kích hoạt một siêu chu kỳ tăng trưởng mới, có thể kéo dài suốt năm 2025 và thậm chí là 2026. Vậy chuyện gì đang thực sự xảy ra? Tại sao kim loại vốn bị coi là cái bóng của vàng này lại đột ngột trở thành ngôi sao sáng nhất trên thị trường? Liệu đây có phải là một cái bẫy giá được thổi phồng, hay chúng ta đang đứng trước một cơ hội đầu tư lịch sử, một cơ hội chỉ đến một vài lần trong đời? Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ không phỏng đoán. Chúng ta sẽ cùng nhau phân tích những dữ kiện cốt lõi, những động lực khổng lồ đang đẩy giá bạc vào một quỹ đạo chưa từng có. Và ở cuối video, tôi sẽ tiết lộ một yếu tố ẩn giấu, một cuộc chơi của những tay to mà rất ít người để ý. Yếu tố có thể quyết định liệu bạc có chạm tới mốc 70 triệu đồng hay không. Hãy cùng tôi đi đến cuối hành trình này. Tôi muốn kể cho bạn nghe câu chuyện của anh Nam, một nhà đầu tư cá nhân mà tôi có dịp trò chuyện gần đây. Anh Nam là một người rất cẩn trọng. Suốt nhiều năm, danh mục của anh chỉ xoay quanh những lựa chọn an toàn, một ít vàng SJC để phòng thân, một ít gửi tiết kiệm ngân hàng để lấy lãi suất ổn định, và một phần nhỏ trong các cổ phiếu blue chip đầu ngành. Anh luôn tự hào về chiến lược chậm mà chắc của mình. Thế nhưng, khoảng 2 tháng trước, anh gọi cho tôi với một giọng đầy băn khoăn. Anh nói, thưa thầy, em có cảm giác mình đang bỏ lỡ một điều gì đó rất lớn. Vàng tăng, nhưng dường như chỉ đủ bù lạm phát. Chứng khoán thì đi ngang. Nhưng khi em vô tình nhìn sang biểu đồ giá bạc, em đã thực sự bị sốc. Màn hình anh chia sẻ cho tôi lúc đó cho thấy một đường thẳng gần như dựng đứng. Anh Nam thú nhận rằng, trong suy nghĩ của anh, và có lẽ là của rất nhiều người trong chúng ta, bạc là một thứ gì đó, thứ yếu. Nó dành cho trang sức, cho đồ gia dụng, chứ ít ai nghĩ đến nó như một kênh đầu tư thực thụ. Anh đã nhìn thấy nó tăng giá từ lâu, nhưng luôn tặc lưỡi bỏ qua, cho rằng chắc chỉ là một đợt sóng ngắn hạn. Sự tiếc nuối của anh Nam không phải là cá biệt, nó là tâm lý chung của đám đông khi đứng trước một xu hướng mới quá đột ngột, quá mạnh mẽ. Chúng ta thường có xu hướng bám víu vào những gì quen thuộc, những chân lý đã được đóng khung như vàng là vua. Nhưng trong thế giới tài chính, không có vị vua nào là mãi mãi. Sẽ có những thời điểm, những kẻ thách thức ngai vàng trỗi dậy, và câu chuyện của bạc trong năm 2025 chính là một cuộc lật đổ ngoạn mục như vậy. Cảm giác bỏ lỡ của anh Nam chính là động lực để chúng ta cùng nhau đi sâu vào vấn đề ngày hôm nay. Không phải để nuối tiếc quá khứ, mà là để trang bị cho mình trí tuệ và sự nhạy bén, để không bao giờ phải nói câu giá như một lần nữa. Vậy, đâu là những bánh răng khổng lồ đang vận hành cỗ máy tăng giá của bạc? Yếu tố thứ nhất, và cũng là ngòi nổ trực tiếp nhất, căng thẳng địa chính trị và sự trở lại của một cuộc chiến tranh thương mại toàn diện. Hãy nhìn vào những gì đang diễn ra trên bàn cờ chính trị thế giới. Tuyên bố của ông Donald Trump về việc sẵn sàng áp mức thuế 100%, thậm chí hơn thế nữa, lên toàn bộ hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc nếu ông đắc cử, không còn là một lời nói suông. Nó đang tạo ra một cơn địa chấn trên khắp các thị trường tài chính. Các tập đoàn đa quốc gia đang phải vẽ lại toàn bộ bản đồ chuỗi cung ứng. Rủi ro xung đột không chỉ còn là lời cảnh báo, nó đã hiện hữu ngay trước mắt. Và quy luật bất biến của thị trường là gì? Khi rủi ro leo thang, khi sự bất ổn bao trùm, dòng tiền sẽ tìm về nơi trú ẩn. Vàng, dĩ nhiên, là lựa chọn hàng đầu. Nhưng hãy tưởng tượng, vàng giống như một căn biệt thự siêu sang ở trung tâm thành phố. Nó an toàn, nhưng cái giá phải trả là quá đắt đỏ. Rất nhiều nhà đầu tư không thể hoặc không muốn mua vàng ở vùng giá đỉnh lịch sử, và họ bắt đầu tìm kiếm một phương án thay thế. Bạc, lúc này, nổi lên như một người anh em giá rẻ của vàng. Nó cũng là một kim loại quý. Nó cũng có lịch sử hàng ngàn năm làm phương tiện lưu trữ giá trị. Nhưng quan trọng nhất, nó có giá cả phải chăng hơn rất nhiều.
cho phép một lượng vốn lớn hơn từ các nhà đầu tư cá nhân có thể tham gia vào thị trường. Khi cánh cửa và trú ẩn ở vàng trở nên quá hẹp, dòng tiền thông minh sẽ tự tìm đến một cánh cửa khác rộng hơn, và đó chính là bạc. Đây không phải là suy đoán, đây là sự dịch chuyển tài sản đang diễn ra từng ngày, từng giờ. Cơn địa chấn chính trị đang tạo ra một cơn sóng thần tiền tệ, và bạc đang nằm ở ngay tâm điểm của con sóng đó. Động lực khổng lồ thứ hai, đó là sự chao đảo của kinh tế vĩ mô toàn cầu và bóng ma suy thoái đang quay trở lại. Những con số thống kê gần đây từ Cục Dự trữ Liên bang Mỹ hay Ngân hàng Trung ương châu Âu đều đang vẽ nên một bức tranh không mấy sáng sủa. Tăng trưởng chậm lại, lạm phát dù đã hạ nhiệt nhưng vẫn dai dẳng ở mức cao. Nợ công của các quốc gia phát triển thì đang phình to đến mức báo động. Trong bối cảnh đó, việc Fed buộc phải xem xét cắt giảm lãi suất trong năm 2025 gần như là một điều chắc chắn để cứu vãn nền kinh tế. Và khi lãi suất giảm, điều gì sẽ xảy ra? Đồng đô la Mỹ, vốn là đồng tiền dự trữ của thế giới, sẽ yếu đi. Việc bạn giữ tiền mặt trong ngân hàng sẽ trở nên kém hấp dẫn hơn bao giờ hết. Hãy hình dung đồng tiền của bạn giống như một cục nước đá đang tan chảy từ từ bởi lạm phát và lãi suất thấp. Bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ tìm cách chuyển cục nước đá đó thành một thứ gì đó vững chắc hơn, không bị tan chảy. Đó chính là các tài sản hữu hình: vàng, bạc, bạch kim, bất động sản. Chúng không sinh ra lãi suất, nhưng chúng là những hầm trú ẩn hoàn hảo để bảo vệ giá trị tài sản của bạn khỏi sự ăn mòn của tiền tệ. Khi đồng USD suy yếu, giá của các loại hàng hóa được định giá bằng USD, đặc biệt là kim loại quý, sẽ tự động tăng lên. Nói một cách đơn giản, bạn sẽ cần nhiều tờ đô la hơn để mua được cùng một ounce bạc. Đây là một cuộc chơi có tổng bằng không. Tiền giấy mất giá thì tài sản thực sẽ lên ngôi. Và bạc, với quy mô thị trường nhỏ hơn vàng rất nhiều, chỉ cần một lượng vốn vừa phải đổ vào cũng đủ để tạo ra những cú nhảy vọt về giá mà chúng ta đang chứng kiến. Nếu hai yếu tố trên là động lực từ phía tài chính, thì yếu tố thứ ba này mới thực sự là quả bom tấn đến từ phía cầu thực. Cuộc cách mạng công nghiệp xanh và sự bùng nổ nhu cầu bạc trong sản xuất. Đây là điều mà rất nhiều nhà đầu tư vàng đã bỏ qua. Vàng chủ yếu được dùng làm trang sức và tài sản cất trữ, chỉ khoảng 10% được sử dụng trong công nghiệp. Nhưng với bạc thì hoàn toàn khác. Hơn 50% lượng bạc được khai thác hàng năm được tiêu thụ thực sự trong các ngành công nghiệp. Bạc không chỉ là kim loại quý, nó là một vật liệu chiến lược không thể thay thế. Bạn có biết rằng bạc là kim loại dẫn điện và dẫn nhiệt tốt nhất trong tất cả các kim loại không? Chính vì đặc tính đó, nó là thành phần cốt lõi trong việc sản xuất pin năng lượng mặt trời. Mỗi tấm pin mặt trời bạn thấy trên các mái nhà, trên các cánh đồng điện gió đều cần một lượng bạc nhất định. Mà thế giới thì đang trong một cuộc chạy đua điên cuồng để chuyển đổi sang năng lượng sạch. Hàng trăm triệu tấm pin mặt trời đang được lắp đặt mỗi năm, và con số đó sẽ còn tăng theo cấp số nhân. Nhu cầu bạc cho ngành này đang tăng vọt. Chưa hết, bạc còn là vật liệu không thể thiếu trong chip bán dẫn, trong các linh kiện điện tử trên xe điện, trong công nghệ 5G và sắp tới là 6G. Mỗi chiếc xe điện cần một lượng bạc nhiều hơn đáng kể so với xe chạy xăng truyền thống. Mỗi trạm phát sóng 5G, mỗi thiết bị điện tử thông minh đều chứa bạc. Các tập đoàn công nghệ hàng đầu thế giới như Tesla, Apple, Samsung, họ không chỉ mua bạc để sản xuất, họ đang tích trữ bạc như một loại tài sản chiến lược để đảm bảo an ninh cho chuỗi cung ứng của mình trong tương lai. Nguồn cung bạc từ các mỏ khai thác thì gần như không đổi trong nhiều năm qua. Vậy bạn hãy thử tưởng tượng, khi một bên cầu tăng trưởng theo cấp số nhân, còn một bên cung thì dậm chân tại chỗ, điều gì sẽ xảy ra với giá cả? Đó là một định luật kinh tế cơ bản. Chúng ta đang chứng kiến một cú sốc về nhu cầu, một sự khan hiếm thực sự đang hình thành, và nó đang phản ánh vào mức giá 52 triệu đồng trên 1 kg mà bạn thấy ngày hôm nay. Và bây giờ, chúng ta đến với yếu tố thứ tư, một chỉ báo kỹ thuật mà giới đầu tư chuyên nghiệp luôn âm thầm theo dõi: tỷ lệ vàng bạc. Đây có thể là một khái niệm hơi chuyên sâu, nhưng lại cực kỳ quan trọng. Tỷ lệ này đơn giản là cho bạn biết bạn cần bao nhiêu ounce bạc để mua được một ounce vàng. Trong suốt thế kỷ 20, tỷ lệ này thường dao động quanh mức 50/1, tức là 50 ounce bạc đổi được một ounce vàng. Tuy nhiên, trong những năm gần đây, có thời điểm tỷ lệ này đã bị đẩy lên rất cao, có lúc lên tới 80/1 hay thậm chí 90/1. Điều này có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là bạc đang bị định giá quá rẻ so với người anh cả của nó là vàng. Khi tỷ lệ này ở mức quá cao,
Nó thường là một tín hiệu cho thấy một sự điều chỉnh sắp xảy ra, hoặc là giá vàng sẽ giảm, hoặc là giá bạc sẽ tăng mạnh để đưa tỷ lệ này trở về mức cân bằng lịch sử. Với bối cảnh vĩ mô hiện tại đang ủng hộ cho cả hai kim loại quý, khả năng cao hơn là bạc sẽ có một cú bứt tốc ngoạn mục để đuổi kịp vàng. Các quỹ đầu tư lớn, các nhà tạo lập thị trường, họ nhìn thấy điều này. Họ thấy một tài sản đang bị định giá thấp một cách vô lý so với giá trị lịch sử của nó, và họ bắt đầu hành động. Dòng tiền lớn đang âm thầm đổ vào bạc, không chỉ vì những lý do vĩ mô chúng ta đã phân tích, mà còn vì một phép tính đơn giản: mua một tài sản đang rẻ để chờ nó quay về đúng giá trị thực của nó. Cú tăng giá vừa qua đã đưa tỷ lệ này từ 90/1 xuống còn khoảng 60/1, nhưng nó vẫn còn một chặng đường dài để về lại mức trung bình lịch sử. Và chặng đường đó chính là tiềm năng tăng giá lên mốc 70 triệu đồng trên kg mà chúng ta đang hướng tới. Và cuối cùng, như đã hứa, đây là yếu tố ẩn giấu, cuộc chơi của những cá mập mà truyền thông ít khi nhắc tới: sự khan hiếm bạc vật chất và vai trò của các quốc gia. Trong khi chúng ta đang giao dịch bạc trên các sàn giao dịch điện tử, những hợp đồng tương lai, thì ở thế giới thực, một cuộc săn lùng bạc vật chất đang diễn ra. Các quốc gia, đặc biệt là Trung Quốc và Ấn Độ, không chỉ là những nước tiêu thụ bạc công nghiệp lớn nhất, mà chính phủ và người dân của họ còn có truyền thống tích trữ kim loại quý. Họ hiểu rằng trong một thế giới đầy biến động, việc nắm giữ tài sản thực trong tay mới là sự bảo đảm cuối cùng. Các báo cáo từ những kho dự trữ bạc lớn nhất thế giới như COMEX hay LBMA liên tục cho thấy lượng bạc vật chất sẵn có để giao dịch đang giảm xuống mức thấp kỷ lục. Các tập đoàn công nghiệp, như đã nói, đang tích trữ. Các quốc gia đang âm thầm gia tăng dự trữ. Và các nhà đầu tư cá nhân, sau khi nhận ra tiềm năng của bạc, cũng đang đổ xô đi mua bạc miếng, bạc xu. Điều này tạo ra một hiệu ứng siết cung trên thị trường vật chất. Sẽ đến một lúc, lượng bạc trên giấy tờ được giao dịch lớn hơn rất nhiều lần so với lượng bạc thực có trong kho. Khi đó, chỉ cần một vài nhà đầu tư lớn yêu cầu được giao bạc vật chất thay vì tất toán hợp đồng bằng tiền mặt, nó có thể gây ra một sự hoảng loạn, đẩy giá bạc tăng dựng đứng chỉ trong vài ngày. Đây là một ván cờ địa chính trị và kinh tế vô cùng căng thẳng. Dòng tiền lớn không chỉ chảy về bạc, mà nó đang rút bạc ra khỏi thị trường. Và khi một tài sản vừa có nhu cầu tăng vọt, vừa có nguồn cung biến mất, thì việc giá của nó chinh phục những đỉnh cao mới chỉ còn là vấn đề thời gian. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình phân tích sâu sắc. Cơn sốt của bạc không phải là một hiện tượng ngẫu nhiên hay một bong bóng đầu cơ vô nghĩa. Nó là sự hội tụ của 5 dòng chảy khổng lồ. Thứ nhất, đó là ngọn lửa địa chính trị và chiến tranh thương mại, biến bạc thành một hầm trú ẩn an toàn với giá cả phải chăng. Thứ hai, là cơn bão vĩ mô với viễn cảnh suy thoái và lãi suất giảm, khiến giá trị của tiền giấy bị xói mòn và tôn vinh các tài sản thực. Thứ ba, là cuộc cách mạng công nghiệp xanh, tạo ra một cơn khát bạc chưa từng có cho sản xuất pin mặt trời, xe điện và công nghệ cao. Thứ tư, là tín hiệu từ tỷ lệ vàng bạc, cho thấy bạc vẫn còn đang bị định giá thấp và còn rất nhiều dư địa để tăng trưởng. Và cuối cùng, là cuộc chơi thầm lặng của những tay to, những quốc gia đang tích trữ và rút cạn nguồn cung bạc vật chất khỏi thị trường. Tất cả những yếu tố này đang cộng hưởng với nhau, tạo ra một cơn sóng thần hoàn hảo. Mục tiêu 70 triệu đồng một kg không phải là một con số viển vông. Nó là một đích đến hoàn toàn khả thi khi tất cả các động lực này cùng lúc được kích hoạt. Tuy nhiên, tôi muốn nhấn mạnh một điều: đầu tư không bao giờ là một trò may rủi, mà nó phải là một cuộc chơi của tri thức. Video này cung cấp cho bạn những phân tích và dữ kiện, nhưng quyết định cuối cùng phải đến từ chính sự nghiên cứu và khẩu vị rủi ro của bạn. Hãy luôn trang bị cho mình kiến thức trước khi bỏ tiền vào bất kỳ kênh đầu tư nào. Và nếu bạn muốn liên tục cập nhật những phân tích tài chính sâu sắc, chuẩn xác và không bị nhiễu loạn bởi tin tức bề nổi, hãy chắc chắn rằng bạn đã nhấn nút đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo. Bởi vì trong một thế giới tài chính luôn biến động, tri thức chính là la bàn đáng tin cậy nhất của bạn. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.